Xe đạp nha. Mà chiếc xe đạp đó là kỷ niệm của mình đó, đạp 11 cây số, cứ thi là qua 2 tuần sau xuống nữa. Mà thi chừng nào đậu thôi. Mà lúc đó tiếng Anh mình dốt nhát lắm. Mình qua học high school mà sao mình rớt hoài vậy, tiếng Anh mình dở quá. Tiếp tục cứ thi, mỗi lần thi đạp hết bộ nội, đạp lên chút, đạp hết bộ nội luôn. Mà thi vẫn try. I try. Cái ngày mà mình đậu một cái rồi mình nói thiệt á, giống như là con bướm bay trên trời vậy đó. Mày nó đã hay gì đâu á. Ok. Ba cái face nữa. Đúng rồi. Với là vì cái câu trả lời con gì thì nó tricky, giống như là cái loại mà 240 mà 4 hoài cũng có vậy. Yeah. Nó depend on cái câu trả lời câu gì. Nó có hình không? Hay là nó chỉ có câu hỏi? Chỉ có câu hỏi thôi. Chỉ có câu hỏi thôi. Ok. But anyway, keep trying, don't give up. Okay. One day you get there. Okay. Khi mà các bạn có DC tới rồi á, the next step, what do you need to do? 100.000, close your eye luôn đó. Ông theo nó dù mẹ, close your eye trên 100.000 đó. Có nhiều thằng có DC tới không, nó làm 130.000, 140.000, 170.000. Ok. Cái bằng DC tới của mình nó không phải là làm một công việc. Project manager cũng được, manager cũng được, supervisor cũng được, lead engineer, chief engineer, you name it. Even IT. Who do you know? That's another thing. Okay. Bước kế tiếp là em phải làm cái gì? Điêu luyện, thực tập tới cái đêm của anh em. Get ready, line up, interview. Học thuộc lòng những cái liên quan này đó. Prepare yourself for interview. That's the next step you need to do. Ok. Chứ không phải là có cái DC tới rồi để đó, xong cái đi phỏng vấn. I fail, I don't know this. You know why? What's the point you have DC there? You need to do more research into it. Watch YouTube, ask people, go to the power plant, okay, and ask questions. Yeah. Prepare yourself. Cái cuốn menu book hồi trước gửi rồi đó. Cái cuốn đó là cái cuốn nó chỉ từng phần của cái boiler. Nó có từng tên cái công việc của nó như thế nào. Đó. Đọc cái cuốn đó là mình nhìn vô cái boiler mình biết. Cái tri-cop nữa là cái gì? Cái side glass. Tri-cop right here. Còn người quét cop sao đó. Đó. Bây giờ ví dụ như mấy anh làm điện hoặc là làm ở bên ống nước hoặc là bên engineering department thì mình cũng vậy. Nhưng mà khi mà mình nói chuyện, cái language của mình nó khác. Bây giờ mình nói cái nipple, ok. Nipple, ok. Nipple dài lắm này. Ngày xưa tôi bị vô văn phòng là cái chữ nipple, rồi với lại cái chữ mà peckerhead. Peckerhead. I got peckerhead too. Ok. What is bro? Cái peckerhead á là cái chỗ cái motor của mình á, khi mà người ta quấn lại hết rồi, người ta quấn lại toàn bộ, quấn nó thành một cục thì nó giống như cái đầu của mình. Ok. Cái thằng ấy nó gọi trên radio á, là nó turn on thì cái breaker nó trip, turn on cái máy, cái breaker nó trip đó, mình mới trả lời trên cái radio đó, check it peckerhead. Bị gọi xuống văn phòng. Tại vì khi mà gọi trên radio á, là nhiều người nghe. Gọi xuống văn phòng thì người ta nói là mình không có được sử dụng cái từ đó. Gọi thằng thợ điện xuống hỏi nó cái peckerhead là cái gì, nó đứng ra nó giải thích, chứ mình giải thích nó không tin. Rồi xong cái vụ đó là qua rồi. Đến bữa đó đi vô văn phòng, cái bà thư ký ngồi ở đó với cái bà food beverage manager. Thì cái bà thư ký bà hỏi cần gì? Tao cần 2 cái nipple head, 2 cái nipple, black nipple. Black bà Mỹ đen. Thì bà kia bà nói hey what's your language? Nói không, tao cần 2 cái black nipple. Keep repeat. Rồi human resource gọi nữa. Bây giờ làm sao đây? Mang cái cuốn Ranger book đi theo. Tới thì nó cứ nói mày keep repeat that is sexual harassment. We have to let you go. Okay, I'm going, no problem. Before I'm leaving, can you read this one? Open cái đó ra. Mày đọc cái chữ này cho tao. Có đủ thân không?
Bạn không đọc, nó mày đọc đi. Mày đọc, nếu mà tao đọc sai thì tao chịu. Nhưng bạn phải đọc. Bạn cũng đọc nipple vậy. Thì nếu mà bà đọc nipple, tôi đọc nipple, tại sao bà có việc tôi mất việc? Tại vì em cái chữ black nipple. Mình cần cái black là nó có đủ loại, nó có màu trắng, nó có màu đen này kia, đúng không ạ? Rồi nó có đủ hết. Đó. Đúng rồi. Cho nên cái language của mình á, Nó không nước. nó khác. Cái đám văn phòng nó không có hiểu. Nó dài này, nó hai đầu. Cho nên khi mà nói chuyện cẩn thận một chút. Yeah. Vậy là mai mốt mình có cần cái đó thì mình chỉ nói là tao cần cái này thôi chứ không dám nói chữ Không. nipple. Cứ nói là có sách vở chứng minh. Thì nó biết như nipple nhưng mà mình nói như vậy là dị ứng của nó. Okay guys. Alright. Có hiểu mình cần cái món gì. I don't know if you can see it, but it's so dark. Let's show you. This is the chiller, okay? You see the screen right here? I need to show you guys. Cái hình này á là nó nằm ở ngay cái chiller á. Có nhiều cái plan nó có cái hình này. It's monitor screen, okay? When you do the reading, the screen is a touch screen. You can, there's like 4 or 5 screens. Evaporator, touch cái nó qua evaporator. Condenser, touch cái nó qua condenser. Okay? Compressor, touch nó cái. So each screen you touch, you take the reading. Okay? The reading, whatever on the log say, reading for amp, reading for delta P, reading for condenser supply, condenser return. Okay? So this screen here, be familiar with the screen. Okay? If they ask you what kind of chiller you have, you give them example. I have Train chiller, or I have Daikin. Train and Daikins, they have this screen. Okay? I don't know what you have in you have Train. So every Train chiller have a screen. All you need to go there and touch it. It's very easy. The only thing they don't have on this screen, cái pressure của nó. Cái pressure của nó mình phải đọc ngay cái tròn, ngay cái chiller. Này giống cái chậu của em. Yeah. Có lắm lúc á bây giờ nó install cái sensor luôn. Đọc được cái pressure áp suất của nó luôn trong screen luôn. It depends if the building nó có tiền hay không. Nếu mà nó có tiền, nó add one more point, 2 more points, supply and return on the condenser. So you can read it, right, the CT sensor, okay? So you can read the temperature in and out, okay? So on the screen, they should have everything here for you, okay? Familiar with the screen? I don't know how to show you. If Chop can get you in there, he can show you. But It's gonna be hard. it's gonna be hard to get inside there, okay? You cannot get in there, right? Làm cái nó bự ra mình thôi. Yeah. Kéo ghế chẳng rồi. I want you to understand this. Chiller, air handling unit, cooling tower, how they work together. Cái nào nửa chân, ba cái dưới là cái nào nửa chân á. Tại vì cái này nó hay hơn, mình thấy nguyên cả building luôn. So how the system running? Lấy ghế ngồi luôn đi. Đẩy ghế cho mình ngồi kìa. My uncle is very upset that he have a job for somebody but nobody called. So he said, "Fuck it, I'm not gonna help you no more." I should let you know. And wait, did you check your email? He tried to call you. You check the email? Check mỗi ngày. You said you don't have it? Điều gì? Yeah. He took your spot. It's okay. Ngồi chứ. Okay. This is a picture of anybody building. Chow building, the cooling tower is outside the ground. It's concrete. Có video cái này luôn. Vậy nó có luôn á. Có. Nhưng mà không Yeah. cần đúng không? Không cần. Tí chút nữa mình sẽ qua video. I'm busy. Don't call me. Okay. Alright. Những building đó có cooling tower là đều nằm ở trên. Okay. Các bạn thấy đường cái cooling tower nó có hai cái ống, một ống đi ra, một ống đi về. Làm sao nó dựng ngay được cái hệ thống này thì nó có cái phong ở đây. Okay. Các bạn nghĩ coi, nước từ ở trên này, phong nằm túc dưới này, cái phong này nó design nó phong, see
See how the water moving? So the pump take the water, right, from the cooling tower. Cái này là gì? Return and supply. Supply. Ai nói return, ai nói supply? Cái này Em nói là supply. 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 Return. That one là return. Tùy theo anh lấy là cái nào là cái Ai nói return? đó em nói để đi lên mà. Ai return, ai supply? nếu mà cái cooling tower á là supply, còn cái nếu mà trường hợp anh nói từ ở dưới cái chiller đó là return. Supply. Cái đó Ai nói return. return? Nó return. Cái đó return. Đó là return về cái chiller. Condenser return. Ok. Return về cái ai nói cái này chữ luôn nó bây giờ ai nói cái này return về cái chiller, ai nói cái này supply tới Cái cooling tower. giơ tay lên. Anh nói lại hỏi câu lại đi, em sợ lộn. Cái line vàng này nè, Dạ. return to the chiller, and cái line cam này nè, supply to the cooling tower. Em nói màu gì? tại vì cái đỏ nó tượng trưng những cái hát vậy, nó đem nước nóng trong đưa ra ngoài. Ok, đúng rồi. Không có phải là nhìn chữ. Đúng rồi. Ok. Đâu thấy chữ đâu. Khi mà cái này nó nằm ở dưới này đó, Chữ nó phải bẹp cái đầu và cái nào ở dưới nó bơm lên, nó phải bơm ở trên này, rồi cái quạt nó quay á, thì nước ở trên này nó mới chảy xuống dưới này, Nước thì lúc đó nó mới làm cho giải gì là nước nóng. nó giải được. Ta cán đi. Có khúc rồi. Khán coi. Cái vàng Ăn. Đó. cái cam Rồi á, Đụng. cái màu xanh này nó ra không nó đâu đá đâu. là nước chiller. Không còn đỏ nó vàng Còn cái màu Đằng trai mình nó tới này nhưng á, mà trong cái test field nước từ trên có game nó qua cái test field nó nước nhiều nhiều test quá field nước lẩu nước lẩu tắt là nó chắc cỏ khác còn dễ lấy rồi là nước. bia là phở cái này ha. Cỏ cao nó mới động nước, cỏ thấp Qua thiết cho mình bỏ. rồi Lấy ra ngoài luôn, lấy ra ngoài luôn. nước Take it outside không lấy. No question. Khoan chờ chút. In NIH Oh, he talked your we building, have man. DDC. No, he quick already, man. He work for the government. Oh. No, DDC. He know the building very well. We control too. DDC But I don't know where it by means. for VAV box. Yeah. Sometimes make noise, just like the airplane landing. Okay. The only one thing we can do is just get back to the BAS system, look for that VAV box, reset it, and it's back to normal. Yeah. Only for DDC. Calibration. Calibration. có We lần reset it for anh Okay, Hùng, guys. em nói có lần á là em lên đưa lên anh Hùng á. Wait up, wait up. There's two more things I need you guys to know this. That Cái nó mới chạy không đúng. I ask you guys ask question you guys don't ask. I'll give it to you guys, okay? Có lắm lúc á, cái valve này nè mình mở không có được. Cái balance valve á, nó control by computer, mở không được. Okay? Thì tại vì EMS á, nó không có thoát được cái valve đó. Its communication failed. It black out. When I say black out, that means the valve is not talking to my PC. Is not talking to this valve. Let's say the valve have a control in there, have a cái mặt điện tử trong đó nó bị gì đó rồi, nó không nói chuyện được nữa. Thì mỗi cái valve đó bây giờ nó design á, you can go there and you turn on manually. Okay? You pull up and you turn it. Each valve design different how to turn it. You gotta read the spec on the valve how to turn it. Okay? So during the interview, make sure you ask them. I'm running. They're gonna ask you. Give me an example that happened to you before that you cannot figure out. You did everything on the valve. You cannot figure it out. Or I bypass the valve. If the EMS is failed, I go upstairs and bypass the valve manually, and I put in a logbook. The first thing I need to do is make sure I have flow inside the coil. If I have flow inside the coil, my tenant is happy. It's okay to override the valve, but I did that. I put in a logbook, so my chief and my manager are aware of that. So when they order a new valve and then replace it and put it back automatically. That's one thing. Override the valve, just like release it. I override and now release it now. He override here.
So what I'm talking about, if you override here, it's work, right? Yeah. Now, what if not work? Me and Ming, we gotta go here. We're gonna put some air on this valve, để cái flap vừa xuống cho cái valve mở ra. So we have to find air somewhere. Tear off, pump air in there, the valve will open. That's how we override. Sử dụng giống như cái That's pneumatic. Còn cái điện á, thì mình lên đó mình rút nó ra, xong cái mình giống như là cái valve của cái cool tower vậy đó. Cool tower nó còn có cái control valve. Bình thường á thì nó mở ra automatically, mà khi mà các bạn muốn mở ra mà manually á, you gotta pull the valve out and start turning. Okay? That's how you override. Okay? Nó có cái panel đó. Đúng rồi. Rồi nó có cái nút để cho mình override. Có khi mình override ở đó, nếu mà cái đó nó still work Nếu là nó fail thì mình làm ở đó, còn nếu mà cái này nó fail thì mình mới bắt đầu mình leo lên cái kia mình override. ý nói là ở trong cái mặt điện tử nó có cái switch mình override nó, nếu mà cái đó fail thì mình tới cái thẳng cái valve luôn, mình mở ra luôn, mình override luôn, manual luôn. Ok. Còn một cái này nữa là các bạn phải nhớ, cho nó một cái thí dụ như vậy nè. Ok. Cái phòng này mà các bạn làm tất cả hết, làm coi như là hoàn chỉnh hết trơn rồi, vẫn không có enough airflow. Nó nói là 200 CFM, nhưng mà thực tế ra nó thổi không được 200 CFM, có 50 CFM thôi. Đố các bạn tại sao? Cho dù các bạn inscript 400 CFM, nó vẫn thổi ra 50 CFM. Đố bo tại sao? đất quốc nó mày in. Đất quốc nó cũng mở luôn. Ok, damper mở luôn. Tại sao mà nó không cung cấp được 200 CFM minimum? Maybe có ai đổi cái motor đó không? Cái motor used to be là 200 CFM, mới có nào đi Cái đó là cũng có thể, nhưng mà cái đó là trong trường hợp này không có đổi, motor vẫn là half horsepower. Cái đó có thể là happen nha. Make sure you check the motor too. Make sure you check the spec. Make sure you check the design. Make sure you pull out the string. Oh, this VV box here designed for 3 ngựa tư. And then everything they design they put on a blueprint. Remember that. Maybe that too, okay? Nhưng mà trong trường hợp này không có. Motor is right. Damper is open. Duct is open. Filter is clean. VAV box motor is running. Okay? Tại sao vẫn thiếu CFM? Check mấy cái box kia còn nó có bị override. Mấy box CO Okay, that's a good one. That's a good one. That's a good one, but I take that. Okay. Cái đó cũng là cái thứ hai để mình check. Check mấy cái box kia có override hay không. Tại sao anh Bo nói vậy? Nếu mà mấy box kia override ấy, thì nó sẽ thách cái air của thằng này rồi. Nó đâu đủ công suất nó thổi ra nữa. Một cái đó rất là hay. What is the number one answer I need to know? Nhìn cái blueprint có cái đường men đất đó, nó fit bao nhiêu cái VAV box. Nhìn cái địa vị của cái VAV box, có cái VAV box đó nó là last run hay là in the middle hay là in the center hay là gần đó. Nếu mà mấy cái thằng mà đi trước thằng đó thì nó sẽ lấy cái CFM cái thằng cuối cùng rồi. Coi thử cái VAV box có balance hay không. Okay? That's another thing you need to answer. I make sure check all the VAV box. Make sure all the VAV box is balanced. If not balanced, then of course they're gonna take the last VAV box CFM. Okay? Remember, you cannot what? Override the CFM. You cannot change the CFM unless the chief engineer approves. Okay? Now, how do you check the CFM? The question to this is I need to check the CFM, see how much the CFM blow out of VAV box. Nó kêu là cái gì? Cái gì mà chọc lên xong cái đo CFM? Hả? Hood manometer gì đó. Hầu như cũng có cái quạt nó nhỏ check cũng được. Em check cái đó không được, em phải chụp nó vào em mới check được Chụp chính xác. nó mới chính xác. Còn mà em đưa cái nó lên đó là nó open to air rồi. Em chụp nó lên với cái lì này, chụp nó lên cái van đó, rồi xong có cái hood nó đọc cái CFM nó bao nhiêu đó. Nó kêu là hood manometer gì đó. Manometer something like that, it measure that. Em chụp cái đó lại rồi mới biết. Ok. Nè, nếu mà nó thiếu CFM thì cần làm cái gì? Lấy cái blueprint nó ra, lấy cái print nó ra. Ok. Cho cái này cái blueprint đi. Ok. Track down cái VAV box nằm ở vị trí nào, đọc cái vị trí đó nó control bao nhiêu CFM. Nếu mà 200
thì mình để lại 200. Ok, Mỗi một cái VV box nó có cái number. có number của nó chưa? Khi mà anh em mà đọc cái sơ đồ á, là mỗi cái VV của nó có CFM hết trơn á. Nó chia ra đồng đều, trong tại thằng engineer nó đã design rồi, mình phải nhìn. Cho nên cái blueprint á rất là quan trọng cho nghề nghiệp của mình. Mình không biết đọc cái blueprint, giống như anh Hùng sửa xe đó, mà đưa băng đồ điện ra mà không biết đọc làm sao sửa xe. You can't. Phải biết cách đọc để mà sửa. Ok. Cái quan trọng nhất á là cái CFM, cái VV box nó thiếu CFM á là sao biết không? Mấy cái thằng VV box kia nó lấy trước hết trơn rồi. Có 3 thằng đó nó lấy cái VV box của thằng cuối rồi. Cho nên cái VV đó cho dù anh em mở 400 CFM nó vẫn thiếu. Nếu mà có cái trường hợp mà mấy cái ductwork nó làm không kỹ, lâu ngày nó bị bung bị sổ ra, nó cũng vẫn thiếu luôn. Chính xác luôn. Nó thiếu, Câu này nhưng mà là thấy luôn. lúc đó nó sẽ có cái air rất là ồn. Ồ. Là cái khe Nó phải whistle, cái đó là nhỏ đó. Cái này á nó kêu là hệ thống cũ, nó kêu là bi-flow air damper. Nó nằm ở trong cái màng đất á, mà cái đó mà nó go back to default, nó close á, đâu có airflow đó. Cách anh Hùng nói rất là chính xác luôn. Nó kêu là bi-flow air damper. Cái này, cái hệ thống này là hệ thống cũ, nó bị sụp xuống thì nó đóng cái air rồi, thì mà tất cả hết cái đất đó là VV nó không work luôn, nó đâu có thổi ra nữa đâu. Mà mấy cái đó mới là khóc đó, tại vì nó cũ quá rồi, mấy thằng mà remodify á nó không lấy ra, nó để trong luôn, rồi nó lúc mà làm nó sơ hở sao á, nó mới sụp, nó bị đóng luôn. That's another thing. Cho nên á, always trace the duct straight or turn. Make sure là main duct không có cái damper nào nó control hết trơn á. Có nhiều cái duct nó control cái bằng, nó sẽ control cái actuator ở trong main duct á nha. Make sure you check that. Okay. So balance out the VAV. Right? Right? Let's take a break. Order đi, đi lấy đi. Giờ bây giờ mình vô mình lấy cái vô làm hai cái loại design khác nhau. Một cái loại cái này là nó press vô, nó ép vô, nó phải có cái cảo đặc biệt để cảo vô ra. nó ấy, nó cảo ra. Chứ không phải nó dặn không? Cái này nó dặn không? Dặn ngược lại không? Cái này mình nghĩ nó dặn. Em nghĩ nó cảo, nó ép vô á. Nó có cái ria ép vô. Cái này loại ép vô. Ép vô hả? Còn có cái loại nữa là nó có bắn con ốc vô. Cái đó mới khó mở đó. No, bắn con ốc vô đó là mình mở nó dễ lắm. Nó xài hơn ngược thôi. Mình kìm chặt, không cần gì, mình cầm cái dải chặt cái này để cái súng bắn vô, chứ dặn là không nổi. Dặn á là mình phải kìm cái này cứng lắm. Thì giống như nhiều người thợ mà chưa có kinh nghiệm nhiều, khoảng 5-6 năm, họ chỉ thấy sai gì họ bắt buộc phải cảo đóng ra, mà họ không có đồ nghề á, những cái đồ nghề đặc biệt để cảo ra thì nó cũng gây khó khăn. Còn giống như mình thì mình làm nó cái đầu vô cái đầu vô được, cái mép socket vô được từ cái đầu này, đầu 14 cái này nó có cái flare washer vô thì cái socket mình vô được đó. Thì giống như mình thì mình làm lâu năm, mình có kinh nghiệm nhiều, giờ vô là mình hiểu liền đó, cho nên mình khoan ấy là nó dễ, khoan mở ra rồi mình làm thôi, nó đỡ tấn công mình. Vậy những cái đồ pulley aftermarket nó làm cũng kỳ cục lắm, nhiều lúc cái EC compressor cũng vậy, giờ thì thấy giống hết, nhưng mà thật sự cái pulley này á, bây giờ mình có cái rider không? Có cái mũi rider dép sơ cái miệng nó lại đó, luôn cả cái AC compressor. Cái quan trọng á, nhiều lúc cái pulley này cái size nó làm lớn nhỏ khác nhau chút xíu, settle vô ra đó, đa số mấy cái pulley này nó làm rất là kỳ cục, nó làm có size lớn size nhỏ. Khi mà các bạn mua cái này nè, nếu mà các bạn mở ra có loại con ốc á mà dặn ga thì mua cái loại có ốc dặn ga, đừng có mua cái press vậy, hiểu không? Thì cái loại ốc dặn ga thì mình bỏ vô mình thay nó dễ hơn. Còn cái loại này nó press luôn rồi. Cái này đẩy vô luôn, mình dặn không được. Nó phải có cái cảo đặc biệt. Cái cảo đặc biệt nó để nó bấu ở dưới kia chút xíu.
bỏ móc vô cho nó chịu đi không, nó giật cái cắt tay á, bỏ móc vô chịu lại. Tại vì nó giảm không được, xuống được, nó xuống được cái đấy. Quan trọng nhất để xuống đây nè. Không có cái rider dép lại cái miệng nó chút xíu. Không, thay vì mình khoan 3 lỗ, khoan 1 lỗ thôi, tại vì cái nó xoay chiều được để mình dặn nó vô, phải không? Thì đấy, quan trọng nhất cái sóc cái bỏ ở đây phải vừa đó, sóc 14. Không lấy chìa khóa dẫn phía sau. Ồ, nhằm phía sau không được, không cách nào nhằm phía sau Không, chứ. bỏ cái socket phía sau xong rồi mình chọt cái cây vô mình dẫn. No, cái này là chỉ bỏ lọt vô nó ấy để bỏ socket vô. Sóc cái bỏ ở đây thôi chứ bỏ ở sau này đâu có được. Không được, không có room. No room. Đó thì So don't go for the cheap shit. That's what he trying to tell you. OEM đúng không? tiền ít là thích lòng thơm là không được hả? Cho nên mechanic á là nó chặt tiền là đúng rồi, tại vì I think the guy give you the quote, he buy the OEM part. No, I don't think so. Nó có thể là đa số là nó buy rebuild á, reman. Nó ở trong đây, cái phong trong đây á, nó mở ra phong nó có một cái phong trong nó có nhiều cái splice, nhiều cái lá mía khác nhau. Khi mà dầu vô á, nó quay vậy nè thì cái lá mía đó nó phong trong nó có 2 đường dầu đi ra. Đó, mình rebuild cũng được, nhưng mà 380 đô mà ở đây á đúng không? Order online cũng 380 thì cái ngon đó. Ở trong đây nó có cái siêu nhiều lúc lâu rồi đó, cái cốt nó quay cái siêu nó bị mòn, nó leak đằng sau cốt cũng có, hoặc là nó leak cái gasket đây nè, nó leak cái gasket đây cũng có. Rồi cái ngay chỗ này nó cái dầu ở đây đi vô nó có cái O-ring đây nữa, cái O-ring ở đây này, cái O-ring nó nằm ở trong đây, mở này ra từ cái chỗ này leak hơi ít lắm nha, nó có 2 cái O-ring này. Cái này cũng có bị leak nha. Cái này nó leak là cái O-ring của nó, cái washer của nó. Washer của nó là cái Hùng nói là 2 cái washer mà mình lấy nó ra, xong mình heat up một tí cho nó nở lại, cho nó mềm lại. Khi mà các bạn dặn vô đúng là original. That's a good thing to say, because if you don't have no gasket, you can do that. But don't overheat the gasket, đúng không? No, đốt cho nó đỏ rồi tự động để cho nó nguội rồi mình siết vô lại. Siết nó vô lại, rồi cái đồng nó mềm lại rồi, cho nó reset nó lại. You learn something today, cháu. Huh? You don't have to buy, okay? Đó thì nói chung đồ aftermarket giờ nó là làm rất là nhiều, nhưng mà cái số mà họ làm á, cái số đại trà cũng nhiều lắm, cho nên mình mua về đôi khi thợ mình nó chưa cứng, thấy khác nó không dám gắn vô thì cũng tốt. Còn nhiều thằng nó thấy khác nó ngồi đó nó đục đẽo đục lát nó banh luôn. Đó. So this is how it go, okay? This is how it go in the back, like this, and then another one in the back right here, okay? Nếu mà đâu có room đâu mà để sắt cái đằng sau đâu, you see that? The pulley ở đây rồi làm sao để? Các bạn chỉ có một cái là để cái socket thẳng cái đây nó bắt được thế này. Thì cái lỗ này hơi chút nữa khoan cho nó bự một tí, nó bắt cho được. Okay. Socket 14 cái nó vừa không á? Vừa lỗ này vừa á. Vừa. Bởi vì cái socket đó là nó trùm vô đây. Nó trùm vô rồi nó lọt cho rồi. Bởi vì cái mép ở ngoài là cái mép washer. Yeah. Cái mép washer nó đây, cái mép washer ở đây nè. Yeah. Cái socket thường nằm đây vô được. Vừa. Đó chỉ vậy thôi. Yeah. Thì ở trong cái dàn power system nó cũng có low side, high side. Ăn pizza nó tính sao? Pizza các bạn. Ăn pizza các bạn. Guys. Bơm dầu cười. Thằng mấy? Đâu còn nó không cho cái có một cái với cái trên này nè. Đâu? Nó tính cái bơm 300 mấy hả? 380 cho ăn chay cho anh Tài. Ăn chay nè, ăn chay rồi. Cái bơm biết có anh Tài ăn chay à. Cái bơm Hawaii gì? Cái bơm 380 tiền công nó tính nhiêu? 2 tiếng. Không, cái label nó là tới 900 mấy đó rồi. Tới chung á, tính chung rồi. Label chung. Cái có label riêng.
cái label chính trong máy mà làm cho cái gì? Cảm ơn trước đi. Mốt cái tiền hot nữa. Không. Cái label nó lấy 275 đồng. 275 đồng là 2 tiếng. Cái bấm á. 2 tiếng không? Cái label đó 275 đồng là nó tính 2 tiếng rưỡi. Cái rượu nó không có ăn chay rồi, ăn chay rồi. Ai ăn chay? Chay thế nào? Ủa có đồ chay đâu có đồ chay luôn mà. Ai ăn chay à? Miếng à? Cho ăn chay hả không? Không. Mình cái kia là ăn chay rồi, lấy cho cái chai bia rồi ăn. Cái này là chay. Một mình anh Tài ăn nguyên cái chai không trời. Một miếng một là cần chết rồi. Chứ mình làm nguyên dĩa, nguyên nấm luôn à. Nó cắm cái cuối á. Chưa có mình sợ. Đây đã. Dạ cảm ơn anh. Uống má, uống bia mà cái này chỉnh luôn. Sáng sớm uống được thôi. Này mặn chay. Em cũng không biết nữa. Rồi. Về thì cũng giống nhau hết rồi. Rồi ai cài. Mình lấy chùm miếng vô đây. Quán Phẩm vô đây thì nó có cái nước coffee. Rồi, cảm ơn. Anh cô Nghĩa không? Anh cô Nghĩa. Không bằng Uống đó. Lâu. Hả? Đâu có. Cái này uống cho nó nhẹ nhẹ chút xíu. Đi đâu vậy? Bo nó mua cái xe cho chị Ngọc ra. Giống như anh đó, nhưng mà trên này nó có. Trời, anh Hùng độ này gan ghê ha. Biết chắc là chỉ có một Không gì. Khỏi cần thấy điện, khỏi cần thấy gì chứ, khỏi cần thấy gì chứ. Anh Hùng, độ này anh gan ghê ha. Nói chuyện với lại sếp lớn mà nói chống không vậy không hả? Ai lớn không hiếm. Xong rồi anh bấm ví dụ như ấy đi. Bây giờ đang là 11. This right here is a 4-pipe system. Because we add a boiler here. See that boiler? And the chiller, right? Boiler, right? So we got air in it, right? We got cooling cowl, outside air intake. Now, tại sao mình phải cần outside air intake? You guys see how it works? Outside air intake. Cái này là nằm ở ngoài mặt trời nè. Rồi nó đẩy thẳng xuống này, thằng này thép vô cái này cái gì? You see how they tap it in? Right? Tất cả hết air handling unit đều phải cần outside air 30. How many? 10% at least. 10% by law. Minimum 10% by law. Maximum is what? 30. 30. Okay. Sorry. So you guys see, right? Outside air, cái đất nó sẽ chạy ngoài trời. Cái đất của nó là design special nha, chứ không phải là nó có cái lỗ đi thẳng vào đâu nha. Nó có cái screen, nó có damper đàng hoàng. Now, this outside air damper here, cái gì control nó ở đây? Damper control. Yeah. Can I put a damper control? Can I put a damper control right here? Yes. Em nghĩ được. Yes, yes. Right here, Yes. right here, and right here, and right here. Can I put any location? Can I do that? Yes, sir. I can do, right? Yes. What's now? In this kind hệ thống này, cái nào mà cái ngon nhất để mà mình để cái damper vô? Cái đầu tiên hay là ba cái này? ba cái. À, ba cái Lục, anh nghĩ ba cái. Đúng rồi. Tại vì depend nó cần vô. Đúng rồi. Nếu mà mình mở ba cái thì mình đâu cần cái này. Dạ đúng rồi. Đúng không? Đúng. Thì giống như là air 100% lúc nào trong này không có hết trơn á, chỉ có thằng này control outside air thôi, đúng không? Yeah. Outside air nó đi vô này, right? See that? Mình control cái damper ngay đây, right? Damper. They call it damper gì đó? Damper control đúng không? Đúng không? Outside air damper control. Okay. Outside này không? Air này. Damper control. Okay? Now,
If you have these, you can bring fresh outside air in anytime, right? Bây giờ các bạn cho mình cái thí dụ đi. Mình đang chạy chiller. Okay. Today is 60 degrees. Okay. Let's say this is 11th floor. Okay. Should I run my chiller today? No. Explain why no. Tại sao? Bây giờ là 60 degree. Outside là bao nhiêu? Okay. I'll give you another example. Okay. Outside air, right? Outside, outdoor temperature, right? Relative humidity. I have 50%. Can I run my chiller? That's too Or do I high. run my chiller? What is the recommendation? That is too high. The humidity is too high. No, không chạy free cooling. No, but too high. The Bây giờ mình humidity đang too nói high. về free cooling đúng không? Yeah. Đúng không? But the humidity is too high. Hoặc bây giờ cái question vậy đi. What is the minimum temperature outside that we can run free cooling? Cái đó có hỏi không? Có. What is the minimum temperature that we can operate free cooling? Free cooling. Free cooling có nghĩa là mình không có chạy chiller đó. Dạ, cũng là không được cái lạnh ngoài đem vô đó. Yeah. Là outside air đó. Dưới 67%. Maybe. Dưới 35 chứ. What is the minimum? 67, dưới 67. What is the minimum? Cái này không ai biết hết trơn á. Mình không biết thôi. Chưa lỗ hay không. Chỉ có mình anh Châu mình biết là bo có thể nó biết. Dưới 67 thì dưới 67. You talk about Fahrenheit or relative humidity? Humidity. Whirlpool. He say anything is Ball said below 67% humidity. Okay, we can run. We don't have to run the chiller. For my standpoint, okay. I'm below 50 degree, 55 degree. I want to run free cooling. Okay, nhưng mà it have to meet the relative humidity. Okay. Also below 50% humidity. Okay. Humidity. Hai cái nó phải below. Above 67 is too high. Tại sao là below là 50 degree 50% humidity? 67 mà các bạn mà chạy free cooling á, it's too high. You bring all the moisture back. You bring all that sticky stuff back in, right? The low humidity is the better for the building. The high humidity you need cooling, đúng không? Right? Đúng anh Trọng? Yes sir. 55 degree is free cooling. Okay? Write a number down. If they ask you, tại vì trong cái resume của mình nó có để là how do you run free cooling in your building? You need to explain to them. Okay? So anything below 55 degree outside air and below 50% humidity, I can start run my cooling. Okay? Now if you run free cooling, you don't need chiller. What happens right here? Open to what? 100%. 100%. You open 100%. I mean, air ở ngoài 55 đúng không? Air ở ngoài 55 nè. Nó chạy thẳng vô đây nè. Nó vô đây nè. Ok? Nó vô air unit, từ đây nó mới ra ngoài cái space nè. Thì các bạn hiểu chưa? Có nghĩa là mình không cần chạy chiller. What about my cooling tower? Do I need to run my cooling tower? Nó cũng không chạy luôn. Hả? Nó cũng không chạy luôn. Chạy. Kêu lo không chảy mà sao? Kêu là không chạy, mà mà sao nó chạy gì nữa? Phải chạy. If you are using Phía ngoài đủ lạnh rồi mình cho nó thẳng vô. heat exchanger, of course you have to run cooling tower. But if you don't use the heat exchangers, you don't need to run the cooling tower. So
cooling tower off, chiller off. It's just the air unit is running. Okay. Now, there's an option. You can run the cooling tower. And the chiller off. You can do that. Because nếu mà outside cái temperature á, mà nó 55 degree á, of course you need to use it. Tại vì á, cái cooling tower á, nó có thể nó tie into what? To what? What in the building? Heat pump. Heat pump belong to ai? Water short heat pump. Water source heat pump. Mình có thể tắt được chiller nhưng mà không tắt được cái cooling tower. Là cái cooling tower nó cần gì? Nó cần lấy cái heat, circulate the heat, reject the heat of the cooling tower, and the cooling tower evaporate the heat and bring back the cool water. Depend on the building. Depend on the building nha. Cho nên this scenario it can apply both. So mình nói hết tất cả luôn để các bạn biết để chuẩn bị tâm lý khi đi phỏng vấn. This is the optional if you have a heat pump. Okay. Còn Right. một cái nữa. Đây là cho những cái building bình thường, office bình thường thôi. Research building, hospital building, always 100% outside air. No return. Yep. No return. Tại vì họ không có xài cái air mà ở trong cái bệnh viện mà thổi ngược trở ra. Nhưng mà bây giờ hỏi nè, tại sao nó không dùng return air ở trong bệnh viện, nó bỏ vô lại để thổi lại, rồi cho mình hửi mấy cái mùi, mấy người mà thúi, mấy người mà ỉa, mấy người mà đái. Quan trọng Với lại, là virus này kia nó. Nhưng mà bệnh viện Việt Nam á là nó xài nhá, nó xài từ luôn chứ. Luật ở Mỹ, you cannot use a return air from the hospital and blow back. Tại vì á, nhiều anh Hùng ngồi định cái, mình định cái, rồi Tú định cái. nhiều vi khuẩn, Nhiều vi khuẩn. nhiều vi khuẩn mà người ta ra vô nhiều, có nhiều người bệnh đó. Có những cái phòng thúi lắm, rất là thúi. Như để không do that. Mấy cái phòng mà ICU đó, Oh, là no. mấy cái chỗ đó là họ chặt không cho mình vô đó. Yeah. Mấy cái đó thay filter nhớ mang mô tay vô ra. Mình ghét nhất là bệnh viện, sợ lắm, đừng có làm bệnh viện. Một điểm nhất nè, thấy xác chết nè, điểm thứ hai là mùi hôi. Hai cái đó là lúc nào trong người của bạn Với làm lại vậy nghe cái mùi bệnh viện. Mình nghe cái mùi bệnh viện với lại nhiều vi khuẩn lắm. Những cái phòng ICU á, tại sao mà nó không ICU á, có nghĩa là I will see you đó nha. I will see you. đó. I see you soon. Do mấy cái phòng ICU á, nhiều lúc con người mình ở bên ngoài đem vô, cái người mà đang nằm trong ICU nó không có cho vô, từ cái vi khuẩn của họ đó nó rất là thấp, mà đem vô con người mình vi khuẩn, người bệnh nó thích vô người ta sẽ bệnh nặng hơn. Yeah. Cho nên cái tụi đó nó kỹ lắm. Những con vi khuẩn nằm trong đó nó được uống thuốc rồi, cho nên nó yếu rồi. Yeah. Cho mình biết một cái là những cái con nó phòng là sáng ICU thuốc đó đó, nó mạnh lắm á. là cái air ở trong đó là negative pressure. Negative có nghĩa là minus. So, Không vô trung á. this is the room, okay guys? It's called ICU, okay? IOU, okay? This is the gate. This is the pressure. You got 1, 2, okay, like this. Okay, you have a number, okay? Over here is minus, over here is minus, over here is plus. So right here, you got 1, okay? 2, 3, and you got 0, and you got -1, -2, -3. So the gate it has to be minus over here all the time. Tại sao là minus trong cái phòng ICU? Tại sao cái đồng hồ để là minus we need it? Mà cái gì làm cho cái đồng hồ đó run to minus negative air pressure? Cái gì? Exhaust. Hả? Vacuum. Exhaust. Exhaust. Cái gì? Nó vacuum. Vacuum. Gì nữa? Cái này vui lắm. Đây là kia có một thằng bị bể. Thằng mẹ bên này. Cái EL này nó không có rõ hình. Như anh bệnh như bên đó này. Để mình chỉ cho. Rồi mình lấy cái nào nó rõ và gì nè. Nó có So các bạn biết đây là cái chiller, okay? Chiller này á là lấy là nước, là cái nước kêu là open loop, là có nghĩa là ở nước ở ngoài bầu trời á, nó open, không khí ngoài trời á. Okay? So it's open. là cái cooling tower only nha. Only đó.
Đó, hình này cũng được Only nè. open. That's Lúc good. thiếu Dạ. thiếu mà nó thiếu nước thì nó bơm vô tụi nó là cái ổ. No, that's good. Oh man, it's Đó here. là cái Okay. This picture is perfectly work. Perfect. Okay. Chiller. Return. Okay. Supply. Okay. Cái pump này á, nó cần áp suất bao nhiêu? Okay. Bao nhiêu GPM per minute để nó pump cái condenser, nước từ condenser đi ra đi về lại. Không phải cái pump nào nó install vô là pump đại đâu. How do they calculate? Nó tính toán bằng formula math. Theo chiều Okay. cao đúng không? Cái câu này á là dành cho DC first. How to calculate the pump horsepower GPM per minute. Okay. Tại sao nó phải cần cái công thức đó để nó tính toán cái đường độ xa của nó, công suất của nó để mà nó design cái pump của nó. Ok, cần bao nhiêu horsepower. Khi mà nó calculate được cái GPM rồi á, nó mới design được cái pump. Ok, thì cái formula này ở trong DC tới không có, nhưng mà DC first có cho nha. Hình như có đi suy Đi tới như khó luôn mà. Có. Nó tính theo chiều cao tầng á. Yeah. Bao nhiêu tầng nó Đúng nhân theo với cái từ chiều cao của tầng. Bề cao với là áp suất. Ừ. Với lại cái đường ống. Đường ống nữa. Cái tiết kiệm Ok. của cái đường ống. Yes. Trong DC Nó tốt cũng có. Thì đó như em thấy có cái câu đó. cái bự nhỏ nó không quan trọng, miễn là 1 phút nó tính 2.31 đúng không? Yeah. Chứ không cần bự nhỏ là nó không có Yep. vấn đề. Chiều cao là cái bự lớn. I think this is they have it. Giống nhau. Yeah, they Còn have 1 phút là it. 230. They have it. They have it. Có. Có. Em nói cái size của cái ống rồi. Không có bự nhỏ. Yeah, if Nhiều khi 231 là cái gì? 12 floor. 231 là cái Cái formula. The number Tức là formula. một cái nước áp suất nó đi xuống là 2.3 2.31 phút lên. 2.31 là bằng 1 gallon đó, bằng bao nhiêu? Nó đó là khác nhau, đó là nó khác nhau. Không bảo đảm cho anh, nó phải tính cái tiết kiệm ống Anyway, này. anyway. Tự vì áp suất trong một ống bự cũng khác, một áp suất trong ống nhỏ là nó khác à. Nó không giống nhau à. Okay, I remember now. The Yeah. formula in DC third, but also in DC first. Cái câu đó. Okay. You remember that? Toàn nhớ nổi là hồn ghi công thức đó. Mới đây như Chút nữa mình go over. Đó là Chút nữa mình go over. Hình như You go by floor and the pipe side. Okay? Alright? So this is the cooling tower guy, you gotta remember this, okay? Cooling tower, sometimes you have 1, 2, and 3. This design here because one chiller, one cooling tower. How many people think nếu mà có một cái chiller thôi, có một cái cooling tower, đủ công suất của nó hay không? Đủ không? Có nhiều bên chỉ có một cái cooling tower, một cái chiller thôi. Một cái đai là đai hết luôn. Cái chiller ống hết trơn luôn. Ok? Cho nên á, nhiều bữa đi nó bây giờ là nó design hai cái chiller, 4 cái cooling tower. Mỗi cái cooling tower nó có 2 cell. Ok? Hai cái chiller có 4 cell. Hay là mỗi cái cooling tower có 1 cell. Rồi hai cooling tower có 2 cái chiller. Tại vì nó phải có cái redundancy. Anybody understand redundancy? You got to mention this word. Sir, my building have redundancy. Cái chữ redundancy viết ra thôi, viết làm sao ta? Redundancy. No, tiếng sorry, chữ D-A-N, chữ D-A-N. D-A-N hả? Đúng không? D-A-N, C đúng không? Hình như dùng thiếu. Redundant. Đến trên C hình như nó còn có chữ D T. nữa không? Spell it. Duy Tân Để qua Google coi. Duy Tân nó nằm lại. Redundancy. Is it like this? No, the other way around, chữ đằng kia đằng trước. Okay. Redundant. Redundant. Đúng không? No, UN. Okay, spell it over again. U and D-A-N-C-Y. Đây là redundancy. Redundancy. Okay. Now, if you go interview, you got to remember this word. Có 4 năm rồi. Why? Redundancy. Why? Duy Tân. Tại sao? Back up.
Don't use the word backup. Right. Use the term redundancy. That's the term. That is the terminology for the engineer. Redundancy. Tại vì building nào nó cũng có cái redundancy hết trơn á. Backup generator power. Chiller, more than one. Generator, more than one. Pump, more than one. All that is called redundancy, right? Cái này nếu mà vậy là So if you tell them, look, if my chiller is down, I have another chiller backup because I have redundancy in my building. Every piece of equipment in my building, I have redundancy. Why? Tại sao? Tại vì my building is very critical. It's one down, the other one will come up. Okay? You act, you answer, and you execute that. You know the job, right? You act, acting, right? I mean, you faking, but you pretending that you know the job. So that you act, and what's the next one? I just said it. You act, whatever. Execute. Okay? Why do you have to execute? Because you know that you have it. You want to do it, you execute, okay? It's the same thing in the build. You tell them that you have something in the building. And how you explain to them? Make them believe that you work in the building. You execute the chiller before. You did that before. You make sure you tell them that. You give them what you know. Don't hide it here, okay? So redundancy is very important, okay? Each floor may have one main air handling unit. Let's say this one is on the north side, okay? And you got another one over here. Let's say this is one, and this is air unit 2, okay? On the south side, okay? So air unit is coming variety of the floor. We don't know when. Maybe you have north, south, east, west. Maybe east side have one air handling unit. Maybe two sides have one air handling unit. You don't know. It depends on the building design. Okay? So when you come to the building, how do you know all this stuff? You gotta learn. And how do you learn when you get to the building? Walk around. If you walk around, you don't see it. What is the next step you need to do? Ask them. Hey buddy, I'll take you to lunch. You show me everything. Tap on your shoulder, your co-worker. Be nice to him. Talk to the head chief. I'm on the 11th floor. Can you give him a map? The all mechanical room? No. Yeah, fuck no. That's the answer. That's your job. Okay, that's her job. Nhưng mà most chief is very nice. Hey, here's the printout. You look at that. Once you know how to print out, when you have the printout, 99% all the print out and lay out the same. Because the rest of the floor like this. The rest of the floor have one air unit. One, let's say this is 12, 11, okay, and 10. If you know the blueprint, the next floor will be the same thing. Unless 4th floor, nó có nhiều cái construction, nó modify cái air unit thì different. Modify gì? Nó không có thay cái air unit, mà nó add more VAV box. Okay? Ở trong cái air unit này nó có cái gì? Out here, what do you have? VAV box đúng không? Tại sao nó cần VAV box? This is airflow. Airflow to serve people, right? Để cho làm people not comfortable work in the office, right? So the main air unit nó branch out to a VAV box. Mà cái nguyên cái lầu 11 này đâu có một cái đâu, có bao nhiêu cái? Mấy chục cái. So this 11 we have about like 24 VAV box, okay? 24 VAV box. Nó depend on the building nha. Depend on VAV. I'll Okay. give you an example.
những cái building mà nó xây dài thì có khi nó có tới 2 cái air handler, 3 cái air handler. Okay. Những cái building nó xây ngắn lại á, mà nó cao thì mỗi một lầu có một cái, thường thường là như vậy. So my bottom line is, I show you guys this. So when you go interview, you tell them, sir, my building have a closed loop and open loop. I mean, you have cooling tower and you have boiler, right? And then you need to explain to them, what do you have in the building? I have VAV box, okay? What kind of VAV box? Constant volume, reheat VAV box? Do you guys understand constant volume is? Why is it constant volume box? Fuck no, he said fuck no. I don't know. Why is it reheat VAV box? Reheat là nó có electric. No, reheat by electric, right? Constant volume là cái gì? Engineer, boiler operator. Biết. Tức là giống như constant là nó không có, nó nó chạy vậy là chạy vậy đó. Constant volume cũng giống nhau mà. Cái đó hai cái đó là một đó. Cũng là VAV box. Thì cái kia nó reheat nó chạy electric. Cái đó thể bằng e nói không để game dầu á. Ui, cho cái lời Nó cũng là ai nói exhaust giơ tay lên, ai nói vacuum giơ tay lên. cái này là trong cái phỏng vấn luôn nha. Nó là vacuum. Có hai bây giờ cả một người exhaust thôi, exhaust cái nó là two pipe system. Có một người ai vacuum, no vacuum rồi vacuum như vậy. Thì nó khi mà cái VV box vô nó có không có nén bình nào mà hai được biết bao nhiêu phòng ICU, tức nó exhaust hai system, nó exhaust thẳng ra ngoài luôn sàn đó thì đó cho nên là cái exhaust đó nó sẽ thổi cái chill water nó đi vô cái tại sao nó phải xài cái đó rồi ở trong cái VV box đó nó có rồi sao nữa cái hít điện không phải cái đâu có cái hít điện cái loại mà cái phòng có cái hít điện như vậy thì nó sẽ có cái air filter, ok, nằm đằng ở sau cái VV box của mà thường thường những cái đó là nó nằm ở trên cái ceiling, mà cái air nó return từ ceiling đó nó hút vô nó, cho nên nó dùng cái air đó nó thổi. Còn nếu mà nó ở ngoài này nha, còn cái loại mà nó hai system á, những cái viên trục không có filter, air filter là cái VV box. Các bạn nhớ chưa? Và cái đất của nó là condensed. Rồi cái bây giờ gió, cái phải cái nào đúng? Nó xài cái heat, either nóng, cái heat exchanger. Đúng rồi. Thường nó xài. Bây giờ ở đây có một cái exhaust fan đúng không? Đó là hai cái exhaust fan, right? So exhaust fan, right? The exhaust fan này á, nó dùng cái gì? 4 pipe DFE dry đi ha? Thế mà 4 pipe kể cả air handler DFE dry hay là VV box là nó đều là 4 pipe. Cái này là AC nó thổi vô nhé. Vô hai ống ra nóng lại. Okay. So you got rồi cái loại 4 pipe mình nhìn một cái là mình biết là nó có cái air filter. Right. Và cái air nó return, cái air của mình nó return, nó đi về cái đất để nó return cái gì không? Cái này AC supply in, so all my cool air what happened? Cho nên cái vì nó xài lại cái. Why they design like that? Tại sao? Ở trên đó. Is it waste energy or what? Nó thổi xuống từng cái bên phòng. Nhưng mà nó vẫn cho AC vẫn chạy. Và cái chính air so nó vẫn in đi this về cái trường hợp này, air handler nhưng mà nó thì cái AC này nó chạy như thế nào? Program như thế nào? Trên cái ceiling đó. Bình thường cái AC này nó chạy, nó mình nói bình thường thôi nha, và mình chạy 700%. Còn cái mà nó cái khi mà các bạn có cái negative pressure như anh Châu nói á, đây là cái này VAV box 90, ok, thì cái VAV box này á để nó compensate 100% loss when the air suck it out. Nó lấy các bạn hiểu chưa? Cái coil này, inside the coil này á, it designed inside the constant air unit. I mean the unit have to be linked together, come to the chiller. This one right here, to the chiller, with this, to the chiller, it vô đây thấy không? Vô cái coil này. Right, have a control link together. Nếu mà có coil, có cooling, AC demand and unit. If this thing run less, có nghĩa là chiller water đó, chiller water coil. And right over here you have electric heat. Nó mới là cái That's what he's trying to tell you. negative pressure. So on that these running right, that is my negative pressure. You go back to positive. Cold chiller water, okay,
from the If it's positive, if it's positive, what happened? Straight. You leak out Only what tap information? off from the air unit. Electric or heating element Material is stay there. inside the It's room. called reheat. It's become negative, Okay. right? So you got Right? how many now pipes Some on of the the exhaust system fan here? is they have filter too, Chuck. Two. Why do Right? they need that filter? So for- because exhaust special fan? Why? Because only Special. Why do they have Now, filter if I right here? take They off exhaust out. the electric heat. filter. Capture material. That's right. Because This some of the becomes- material they don't want to expose outside the This stack. become hot. Let's say you put wood in the light. So how many pipes do do I I have have here? here? Laptop. Bác sĩ mổ xẻ nó hút. So this hút one, vô cái I exhaust go fan to đi ra my ngoài. xong cái boiler cho Đấy, em nó hút thuốc nó bay thuốc boiler trong. Ai là người sẽ trang cái filter đó? Cái tụi Heating. special You don't change now. Hot Scared water. Four pipes. Yes. Trang luôn. This is not a reheat system. mình không có được change cái đó. You mà reheat all You have the hot right water to for sir. quarter, not on electric. Safety, you gotta Okay, wear it's the four mask. pipe system. Nếu mà các bạn Hot nào water làm water. trong cái lab á, be Okay. careful. Now, If you certain come things to the you building, can't do, certain You things see you something cannot like do. this, It's a if headache. you feel headache about, feel comfortable, don't do it. Just tell a chief, hey, you There's guys so give me many a proper gear to do this because I don't High want to bring them to maintenance. my house, my car, Bring more leak to my friends. You have the right to send it. Okay? But Ngay most ở of đây the time they có will hai let cái you vào know you cannot một touch. cái thường Yeah. thường nó biết một Because cái safety, thôi. what? American, all the Heater, workplace, supply, safety return. is Those are control number valves. one. Control. Now, when you go interview, Control the safety water valve, is how much? number one. When you go interview, water on the supply job side, is let go lock to out. the Safety take out. It's called balance Number one. valve. Okay? Safety, right? Control balance valve. Always That make valve sure there safety. can sit on the Everything computer I do, and you can I control have a it. procedure. How Let can me you show say you this? You mentioned that, they love you. They love you to death. Còn Okay. còn một cái nữa, Đâu rồi? cái này ít khi bị gặp lắm, nhưng mà có xảy ra khi mà bác sĩ họ giải phẫu một cái bệnh nhân xong, trước khi mà họ giải phẫu cái bệnh nhân á, Hop up, baby. họ sẽ gọi There you mình, go. họ nói See right here? That's the bây valve. giờ muốn See the cho point? cái air exchange của cái phòng đó, ví This dụ is the air tiếng unit, đồng it's hồ, not VAV box, but là nó you sẽ can't, hút there's a hết control air valve trong right phòng there. ra. That valve there thành is một going, cái mới. that valve there is going to your VAV box supply line right here. You can control it from a VAV, tiếng oh, balance valve. ví dụ You can balance, ngày hoặc là balance 2 valve, ngày. the water. Mình phải làm xong Cái vào valve đó nó đó. vuốt bài cái thermostat nha. Yeah, Khi bác mà sĩ cái mới thermostat của bệnh nhân xong nó mới đưa vô cái phòng đó, nhiều hay ít, tức là cái phòng nó lại cứ mỗi một tí nó lên, nó phải hút hết toàn bộ ra cái phòng nó nóng mở nó lên cái thì cái vào cái mở cho mình là tính, mình phải tính cái phòng đó một cái rộng bao nhiêu, lạnh nó mình dài bao nhiêu, cao bao nhiêu, cao lên chút thì cái vào nó sẽ tự động mình đóng lại, tính vô bao nhiêu cái ví dụ muốn cái tiếng valve đó nó đồng hồ, quất chung với tiếng cái đồng hồ, thermostat. nó có cái phần cho Whatever you move cái thermostat thì cái valve nó sẽ open together. open thì nó là Together. Cái này là một thời gian chạy nó giống như ở trong xe vậy đó. Thì cái valve nó sẽ nó là hít được control valve. Nó khi mình mở máy lọc máy có thể chỉ cho cái valve nó phải đóng lại cái chi cho hay là ở quốc Mỹ, còn mình Tự nhiên mình thấy sao tới đó 60 mấy thì cái valve nó đóng lại cái từ từ mở hết cái phòng nó sao tự nhiên thì để nếu như có người hít canh như vậy thôi, hít mình mở tới 80 thì nó open door rồi, rồi mình nóng quá rồi mình chỉnh xuống 70 nó bấm được chút xíu. They do it again thôi. Heating valve or cooling valve, same thing. Nếu mà cooling valve on the valve here, it also have a thermostat control that. cái hồ Now, some of the thermostat in the building control both cool heating and cooling. If you shop on the winter, thermostat. So one thermostat can operate both. Okay, it depends on the ráp system how thêm it's một set up. cái hệ thống But it's how it look like though. Okay, filter go over steam here kia or để đốt hết. override for me. Override 10%. Rồi trước khi mình đi vô cái phòng Now, đó on this đi cooling qua cái valve, phòng you can override the dry percentage clean open. tức là Xịt xuống, okay? Một người luôn. Yeah, I want the special của nó. yeah, nó xịt xong rồi đi qua một cái phòng Now nó it's hút ra 10%, see hết that? rồi So mới đi vô chỗ you take this valve bệnh nhân. here, you override Rồi đến khi mà 10%. đi ra Okay. cũng y như vậy. Provide this Nó ráp hot trong cái hệ water, thống đó là tụi này hot là water supply, 10% trong vòng override. 2 tuần nữa là xong.
Okay, right now you override 10%. Okay, because you override 10%, they don't want that too much jerks come into that point. Okay, you can control don't that. Okay. Now, what happens when you override? Từ ngày cái vào, over cái gì? Không phải. You take over. Không muốn dính bệnh nữa. What? Lúc mà đưa vaccine về á, nó lấy một cái phòng, Đúng không? bọn cái mấy cái tủ lạnh. Các bạn có bằng có chấp nhận bằng lòng là mình nói là khi các bạn override á, khi vào á, là các bạn take over the T-stack control đúng không? Mấy độ. Because you override the point. The T-stack cannot control no more. Đúng hay sai? Nó phòng nó phải design để làm gì nó Right? lấy phòng cũ. If you release the override 10% and you go right here and you adjust to 70. Nhưng mà nhất là cái này cái này nó it control the valve. If you remove the override. Second job. Okay. Right? Second job I have. So if you override, it's no good. Okay. Now, khi mà đi phỏng vấn á, mình sẽ nói nó. Có nhiều lúc tao làm trong Berlin á, 14 có những sự cố nó phải override cái valve. Nó có cái cái EMS system nó mess up, hay là nó bị stuck gì đó, hay là nó bị gì đó, có phải override nó để cho nó mở theo cái yêu cầu của cái nhiệt độ. Okay. Khi mà con sửa xong rồi, nó sẽ back to control by itself. Okay. Mình có thể làm nó nói là mình cho nó ví dụ. I went to second job. I was so tired. One of the big I did work job outside. What should you do? I have no more energy, so when I came in, what shit? T-stack control. I slept like 3 hours. It's not working. Then you can go to the system you override. Didn't try to open it. My freezer. Okay. Nhưng mà khi mà các bạn override rồi á, what about the CFM? CFM này của nó là max là 400. Everything was burnt up. Nhưng bây giờ nó chạy á, bây giờ nó chạy có 120 CFM thôi. Right? Not minus 20 degrees. It's like 15, 20, 400 120 CFM. So also that door away. Because I work for the government. 120 CFM. I didn't try. If I work for private, what happened to your job? You're gone. Okay. Nó khác nhau. Now, in the government, you belong to government, even you get dropped on the job, the next day you come back in, you have the job. The worst case they tell you, you need to go rehab and come back in. That's the work for the government. But because of that, I learned my lesson. The lack of concentration. All that stuff there. CFM So if you work for a job for a lab, be careful. Pay attention. If you sit in the monitor, you gotta sit there. Okay? The alarm coming in will pop up on the screen. It will ding you. Okay. Now some of the engineers they don't like ding on the laptop because they can't sleep. So they end up they silent the alarm. Okay. That's what I did on my shift. I silent it and then it happened. If I let me ding, I'm there. So every time I ding, I have to wake up and see the alarm. So if you work as a station engineer, make sure you sit right there, okay? Because you only do like 1 shift per tour, 2 shift per tour. You cannot do like every hour, but everything hook up to here, okay? So make sure you check your round and sit on the laptop. If it ding you, take a look. One more thing, on the refrigerator. If the refrigerator lab is very important, the medicine, they're gonna put a note on the refrigerator. If this thing happen, A, contact this person. B, email this person. 3, call me right away. So on your ship, make a note. Which refrigerator is critical? Even though you know the alarm, you cannot just ignore the call. You got it right here. When you go up there, make sure you send an email to that person right away. You know why? Because if I call them, he's the lab director. I call him. I said, "Ciao, freezer number 2, the temperature start drop down is not working." He said, "Thank you for notifying me, but you also send an email, so you prove that you send an email. You notify him." From there, he do his job. He gonna coordinate his people coming in, move all the important stuff next to the freezer, because some of the stuff you cannot move. You cannot even touch. They don't ask you to move. Okay. Somebody else is gonna do it. Your job is call him, what if it's posted on a refrigerator or a freezer?
and he gonna pick up the phone. He calls his own people. Now, be careful. Sometimes he asks you, "Hey, can you move this for me?" No. Now, if he insists you to move, you got a boss to take care, right? Notify home of your boss. Hey, boss, this person want me to touch the stuff inside the freezer, but I'm scared of touch. What happened there? Your boss said, "Oh, don't worry about it, don't touch," because he also played safety too. Yeah. Tôi đang dạy học không mày? Hả? Commander under Dallas, Commander under. Nghe tiếng mở cửa cho lầu xuống là rồi, anh em lo chạy trước đi. Ba ơi, tưởng nó ở nhà nó còn mình học nó mày làm chứ đâu. Anh đâu over mày. Anh Minh không. Nhớ là sáng không đi học mà chạy trong game. What the hell? Okay, so about the lab, you gotta be careful. So khi mà các bạn đi phỏng vấn á, nhìn đi cho các bạn 5 phút, explain to them. Make sure you make up a story. You have a lab inside your work, okay? You gotta maintain the refrigerator, not refrigerator, freezer, okay? Because make sure that they know that you are a very important guy. You monitor every aspect in the building, okay? Now, when I work in hospital, they have a medicine like $2 million for bellboy. And one of the engineer forgot about it. He worked for MCOR. He forgot. He went and he closed, instead of sit right on the monitor, he go on the roof and lock the roof and sleep on the roof. He came back down, $2 million medicine for the soldier, gone. Next day he come in, He's gone. yeah, I'm the one escort him out. He's in the back. You cannot explain that. That's your job, your responsibility, because you work for MCOR. MCOR is a contractor. You see that? You cannot play around with that stuff, okay? You treat a lab like a human, because the medicine is save people, okay? Especially when you mention that you work in hospital, everybody love the word hospital, because if you come out from the hospital, they love to hire you. You know why? You got more experience than anybody else, more equipment inside there. A lot more. A lot more. And hotel. The hotel là gì? Customer a lot. Customer always crying, "I'm too hot, too cold." Of course, you just have sex, motherfucker. You get hot. Right? He called around now. When I work in the hospital, the room temperature I set 70, and then the couple just come out from the shower. That's how I know you just done. You get hot, yeah, of course. But I said, I pointed the gun to the thermostat. It's 71 degrees. See, another thing like that, you need to don't say anything, but look at it, the room temperature, and look at them. See what they did in the hotel. Now, 99% hotel, you already have that problem. People just have sex, they're hot. They're gonna call you. Okay? I said 99% in hotel. Okay? Y'all did that too, you know? They raped me. They raped you, man. He in the hotel. 3 days. I was in the hotel too. Okay? They raped me 3 days. Yep. What happened? I went over, they call. She's so beautiful. TV doesn't work. Okay. I went up Housekeeping. there, I check everything, no guest. I check everything's okay. I said everything's okay. But when I walk in, she wear the robe, the bathrobe. She drop it. And I said, okay, I come back to her. I said, no. And she asked me to stay with her. I said, I'm going to lose my job. She picked up the phone. You don't stay with me now, you lose your job. What you gonna do, Bob? You stay. Cái đó là đua, cái đó đùa đây đi ra cũng chết rồi. Đi ra cũng chết rồi. She picked up the phone. You don't stay, you lose your job. I have no choice. I have no choice. I stay with her.
When I finished what she required, she gave me $75. Tip này. What she said, $2 next day come back, again. she will call me again. 3 days, 3 days. Double pay. I come back. The second day I got $100. Wow. Double pay. The third day I got $200. You doing a good job. Is that lady boy? It's happened with that lady one time, with the other one time. Oh my God. So if you're young, you say you work in the hospital, be careful. Yeah, hospital too. They're crazy people. Okay. And hotel, It's crazy people. it's crazy. Yep. And hotel, most of the girls over there, I don't remember their name. Alright, we go back with the hospital and the lab. If you say you work over there, they always have dry ice. Dry ice different with the ice we have at home. They sell outside. What is ice? It's dry, and it's cold. Not cold. But it's ice, but very cold. Ice, yeah, really cold. Coi ai để rồi mấy con chuột á, chém mấy con chuột á. Dry ice is explosion. Yeah, very dangerous. You have to wear gloves. Yeah. And when I work in NIH, one guy get fired. The air handler is not working. He saw the alarm. He override temperature. Override the T-stat. He set it 60 off for that area. Go back to sleep. Next morning, they come. All the mice in there, dead. $1 million. You know what that mice for? Thí nghiệm. Overlap. Special mice. Yeah. Okay. Một con chuột đó là trên 100.000 cho 200.000 không? Không biết, nó tùy. Tại vì á, khi mà nó có cái con chuột mới, con chuột tới đó ha, nó có một cặp, nó nuôi, nó cho ăn những cái loại thức ăn riêng của nó, rồi nó không có xài mấy con chuột nữa. Rồi mấy con chuột đó nó có con, rồi nó cũng nuôi như vậy. Rồi đến khi mình thằng cháu nó mới bắt đầu nó lấy cái đó để nó làm research. Nhân giống thế hệ. Ba đời. Yeah. Cho nên nó chết hết một đám million. Cái thằng đó bị mất gì phải làm không? Giăng luôn tại chỗ. Yeah. Cho nên làm trong cái nghề này á, mà anh em nào làm lab á, phải cẩn kỹ càng nha. Đừng có thờ ơ. Anyway, finalize today is very important. Cho tất cả hết anh em có bên DC tới. Con nào be first? Okay. Đó là cái này Ok, đây là cái đất này nghe. mình có việc mình dọn trước anh em. Ok. Rồi ok rồi, gặp anh sau. Yeah. Thank you sir. Này chỉ nè. Cái này rất quan trọng nhất cho anh Quang, cho Hòa. Anh em nào có Bình, Bo, Hùng. Người nào có bằng rồi, quan trọng lắm. Ok. Thank you sir. I see you. Yeah. Rồi, có gì gọi? Yeah. Dạ con cần gì gọi? Rồi. Tuần sau á, tuần mùa này có mình thôi. Đúng không? So I have like one more. Feel hot. And I have Mama Bình right here. Thêm người nữa. Ngon nữa. Ok. Girl. Nên Bo nó ngồi dưới này nữa này, nó có một Bình này. Người mò ngồi con xếp. Đó. Càng nóng Okay. So what happened to my CFM? Can my 120 CFM serve 4 people? No. Mỗi người cần bao nhiêu CFM? 50. 4 người. 160. My CFM had to be changed now because I have 4, right? 4 người cần bao nhiêu? Cho 200 đi. CFM, right? Now I have enough airflow, right? I have enough airflow provide Bo với thằng Bình với hai người kia, right? Nhưng mà chưa xong nha, chưa xong. Ở trong cái này, ở trong cái phòng này nó có tất cả hết là 4 cái PC nữa, 4 cái computer nữa.
Mỗi cái computer nó produce heat, increase heat. Rồi nó có cái nè, có lắm lúc mà mẹ kiếp nó đem tủ lạnh vô luôn. Nó đem microwave vô luôn, chưa tính. Rồi nó đem cái space heater nó đem vô luôn, chơi luôn. Cái đó mình chưa tính. Mỗi cái đó mà nó đem vào cái phòng đó thì cái CFM nó phải tăng lên nữa. Tại sao các bạn? Tại sao? Tại mấy cái đồ nó hoạt động nó toàn diện. Đúng rồi. Ok. So hôm nay mình nói về CFM một tí. Nhiệt độ con người, nhiệt độ của máy móc, hai cái nó khác nhau. Càng nhiều nhiệt độ nó đưa trong phòng thì CFM cần phải thổi ra nhiều hơn để nó đè cái gì xuống? Temperature, right? High humidity, more current flow to the room, so you need more cooling, right? Anybody got a question about that? Nhưng mà nếu mà mình cứ mở cái CFM nhiều quá thì nó sẽ bị ồn. Cái air nó flow nó sẽ bị ồn. Cái temperature nó không có đủ lạnh, nó sẽ complain là ồn quá nó làm gì cũng được. Vì phải làm sao? Nếu mà trong trường hợp này các bạn làm sao anh Quang? What you do? Cái này là good perfect example luôn á. Bây giờ 4 người nè, Mama Bình complain nè, Bo complain nè, ồn quá là tao chụp cái nghệ không được nè. Ok, bây giờ làm sao mà bây giờ nó đang chạy là 200 CFM mà nó ồn quá. Bây giờ làm sao đây cho hết ồn? Cái này là giống như là mình đang run on call ticket đó. Ok, you got a ticket noise in my room. What is the first thing you need to do? Take a look first. You go there, take a look first. You go there, take a look. What do you need on you? Mới đủ rồi, mình đâu có đổi gì được nữa. Không, bây giờ có complain đó, thật sự bây giờ cái này là ở ngoài đời nó có nhiều lắm. Bây giờ nó, it's too much noise, it's irritating me, I cannot focus on my work. That's a ticket complaining. What is the first thing you need to do? Tắt luôn. Đâu, giảm nhiệt độ xuống. Giảm tí xíu. Giảm cái nhiệt độ của cái chiller xuống. No, mình là cái thằng engineer. What is the first thing you need to do? Boss said that, what's the first thing you need to do? Cái này là một cái giả sử để cho mình cho nó cái example ở trong cái interview đó. Đây là thường lúc nào cũng hỏi sample không? Yep. Lúc nào cho cái sample. Give me an example, how do you deal with the situation? Khi em nó là 200 rồi, bây giờ nó ồn thì cái giống như là cái temperature của cái temperature của water supply á, bây giờ phải là cô làm sao phải adjust nó go down xuống. Mấy cái này là cái ồn này không tính đến cái temperature supply gì hết. Tại vì nếu mà anh hạ cái nhiệt độ của cái chiller xuống cái ồn này á là mình tăng cái CFM lên thì nó ồn quá thì nó kêu. Ok. Đầu tiên lên anh sẽ làm cái gì? giảm cái đó xuống. Coi nhiệt độ, coi trong nó có gì. Nó ồn làm sao để cho nó calm down trước đi. Bây giờ mình phải calm down cái ồn trước á. Mình làm sao cho nó Đấy, cái tiếng ồn đó calm down để Đứng kế bên đó. Ok. Từng người nói nhiều quá không nhiều thì từng người cho ví dụ. Bây giờ anh Quang cho thí dụ, anh Quang thử đi. Anh Quang cho thí dụ đi. Thì đầu tiên em nghĩ là giảm cái CFM trước, rồi coi cái CFM đó được giảm rồi á thì cái nhiệt độ có đảm bảo cho cái phòng đó hay không, thì mình mới tính tiếp. Tại khi mà giảm CFM á thì nó ảnh hưởng tới cái nhiệt độ phòng không đủ thì lúc đó mình phải kiểm tra lại cái nhiệt độ nước mà cái của trong cái coil á, có thể là mình sẽ giảm cái đó, mà nhiều khi mình giảm cái đó thì nó sẽ ảnh hưởng tới những cái phòng Nhưng khác, mà những cái nhiệt tầng độ khác. nước nó đâu có liên quan đến cái ồn đâu anh. Không, em nói là tức là khi mà mình giảm cái tiếng ồn, mà tức là giảm CFM đó, cái luồng gió thổi đó thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái nhiệt độ phòng, nó sẽ bị thay đổi. Thay vì tỷ như mình set 70, nó thổi bao nhiêu đó thì nó mới đảm bảo, mà khi mà mình giảm cái CFM thì cái nhiệt độ phòng có thể nó tăng lên 71, 72 thì như vậy là nó không có đảm bảo nhiệt độ phòng như yêu cầu của nhân viên trong phòng đó. Nếu mà khi anh giảm nhiệt độ, tại cái chiller nó provide cái supply temp là 45 độ đi, mà trong nguyên cái building là 45 độ hết, anh làm sao anh giảm được? Nó đã 45 độ rồi, nó đã set up 45 độ rồi không? Đúng rồi, giảm Thank you. Đúng không? Rồi kiếm cái cách khác. Rồi next. Kiếm cách khác. Kiếm cái cách đi. Nó đó, cái này là make sense lắm đó. Cái này là anh em kinh nghiệm mình chia sẻ với nhau đó.
bây giờ chiller nó set 45 rồi, ok. Không thay đổi được. Thay đổi được. Không thay đổi cái đó. Yeah. Nhưng mà các bạn biết nước ở cái VV box, nước ở cái VV box đúng không? Thì cái valve này mình 3 lần vào mình 3 lần nó được. Mình sẽ chỉnh được cái nước vô bao nhiêu ra bao nhiêu thì nhiệt độ nó sẽ thấp xuống cao hơn được. Mà cái chiller thì mình đi luôn rồi, chiller thì mình đi luôn rồi, chiller nó set 45 rồi, ok. Nhưng mà cái valve đó mình control được, ok. The way anh Quang nói mình control được cái valve ở ngay cái VV box, nhưng mà not from the chiller. Yeah. Mà cái situation bo nó hồi nãy á là cái situation là cái VV box nó không có cái valve đó thì nước vô đúng 45 luôn là anh chỉnh không có được. Ok. Nhưng đúng mà không bây con? giờ nó khó một cái như vậy. Cuộc đời nó không có gì dễ. Nếu mà mình để nước bây giờ ví dụ như là cái valve đó đi, mình mở nó 100%, tức là lạnh đúng không? Nhưng mà cái CFM của mình đưa lên quá cao, nó cũng không có đủ cái độ lạnh. Đúng rồi. Đúng không? Đúng. Mà khi mình đưa nó lên cái mạnh như vậy á, chỗ khác nó sẽ mất cái air. Đúng rồi. Làm nó screw up nữa. Đúng rồi. Có nghĩa là khi mà các anh em mà tăng lên cái CFM á thì các anh em lấy cái CFM của mấy cái unit kia dồn vô cái VV box này, ok, cũng không có được nữa. Nhưng mà nhiều trường hợp, ok, that's another thing nữa đấy. Cho nên á, khi mà vô trong đó là mình phải coi cái phòng. Đúng rồi. Cái phòng đó engineer nó đã design rồi. Cái đó giống như ở trong phòng mình nhiều cái damper đâu quá. Bao nhiêu cái có người ta đóng kêu liền. CFM, Yeah. bao nhiêu những cái thứ đồ trong đó là họ đã design trước rồi. Bây giờ họ add thêm vô nữa thì mình phải giải thích với họ tại mình có thêm cái này, có thêm cái này. Có nhiều bà chơi không? Bà ngồi ở cái văn phòng đóng cái bàn của bà không? Bà chơi cái hít thổi ngay đây nè. Biết nói là biết liền. Nó khô. Thiệt á. Nó thổi rồi nó đi đâu? Nó chạy tới cái return. Trước khi nó tới cái return nó đi đâu? Nó đi qua cái thermostat. Cái thermostat tao đóng thì tao phải mở cái valve ra, tao thổi cái hơi lạnh xuống. Đó là những mũi ạ. Đó là bạn kêu lạnh. Bạn sẽ kêu lạnh hoài tại vì heating and cooling fighting to each other. But fighting like this. Cho nên là khi mình tới á, là mình phải nhìn. Mình nhìn cái chợ kia. Dòng vô đó. Nhìn chỗ nào mà mình phải nói. Vậy tới đó phải chắc phải bắt nước. Mình nhìn cái chỗ mình phải chỉ phải không? Các anh thấy không? Cái nụ cười của mình á, mà mỗi lần anh em mình gặp đây á, ở nhà mình không cười ra giống vậy, nhưng mà mình tới lớp mình cười rất là thoải mái. Khi mà anh em nói đụng chạm đến cái thần kinh để mình cười. Chứ bây giờ mình ở nhà mình nói đâu có cười đâu, đúng không? Thấy không? Không cười được cái nụ cười như vậy. Cho nên it's very good to have a pleasant Sunday. Cái lý do mà tôi nói cái kiểu này á, everybody remember. Ok. Chứ bây giờ tôi nói cái heater nó để cái góc kia, đâu ai pay attention. No, không có. Đó, cho nên là để ý mấy cái đó. Nhiều khi ví dụ như là nó để cái computer của nó, cái monitor của nó sát ngay cái thermostat, nó cũng the same problem. Các bạn có tin không? Mình nói thiệt luôn nha. Buổi sáng nó uống ly cà phê nè, ok? Mình nói thiệt luôn á, cái này có happen cho mình á. Cái thermostat nằm đây nè, mày nó để ly cà phê đây vậy đó, nóng hổi bay lên vậy đó, bay chơi vậy đó. Nó chơi kiểu vậy đó. Xong rồi nó đem cái đồ mà nấu nước sôi ấy cháu. Cái thermostat nó để đó, cắm vô cho nó sôi lên đó. Rồi cái thermostat nó chạy giống như là mày bị khùng quá mày. Nó chạy không biết nó chỉnh sao nữa, tại vì nó để ngay cái hít ngay đó. Có nhiều người ta cố tình người chơi vậy đó. Không biết là người ta cố tình hay là người ta không biết không. Cho nên là mỗi một người có một cái sự hiểu biết khác nhau. Mình ở cái field của mình thì mình nhìn cái mình biết, còn họ không biết. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất
Cái VVBox này á, anh em trả lời sai bét hết. Đầu tiên đấy, thằng engineer phải lên trên cái chỗ complaining á, lầu 11 đi. Lên đó bắt cái cầu thang lên, bắt cái ceiling lên, nhìn cái VVBox trước. Điểm thứ nhất, coi cái damper mở hay không. Cái damper không mở thì nó backflow cái air back to it, and then units make sound. Okay. Okay. Make sure the damper is open 100%. Okay. Make sure the damper is not loose. Nếu mà hai cái đó các bạn verify rồi, ok, nó open rồi. Cái thứ hai, lấy cái đường pin soi vào trong cái air blower á, có cái tả nào của đồng bàn nó hút vào trong hay không? Soi chỗ của anh Châu. Ok. Có nghĩa là cái miếng giấy này có lắm lúc nó hút vô cái ceiling á, hay là cái plastic này nè, không biết thằng nào nó chơi nó để trong đó nó hút vô, thì cái quạt nó đánh á, nó kêu ok. Rồi cái thứ ba, check cái motor, ok, nó có đụng chạm cái frame hay không. Mấy cái này rất là simple, cái you and the engineer, đúng không Bob? Cái đó là two pie system nghe. Ok. Còn four pie là nó không có, nó chỉ có cái damper thôi. Yep. Rồi các bạn check cái motor lúc nó chạy á, ổ đạn nó còn cứng hay không, hay nó còn bị mềm rồi, hay là bị lỏng rồi. You need to do that. Rồi check cái gì? Unit vibration. Có cái bị vibration hay không? Ok. Rồi còn cái gì nữa? Check VFB box panel. If the panel is closed. Hay là có bị lỏng nó bị flat. Ok. Còn cái gì nữa? Còn cái gì nữa rất là quan trọng? Yeah, thank you. Why? Because I say filter. Nó hút vô trong, rồi nó chạy và chết luôn. Mấy cái này rất là căn bản. Đó là two pie system nghe, nhớ nghe. Okay. You guys remember this? It's very basic. Okay, this is the answer I'm looking for. I don't look for temperature. I don't look for anything. This is the first thing I need to look at. Okay. Rồi còn cái gì nữa? Rất là quan trọng. Còn cái gì nữa? Cái gì để control cái damper nếu mà mình chạy về pneumatic, không có xài DDC. Nếu mà mình xài pneumatic, cái gì nó control cái damper để cho nó open? Cái thermostat rồi, còn cái gì nữa? Sau cái thermostat nó kêu là airflow sensor. Cái airflow sensor đó nó nằm trước cái motor. Nó có cái airflow sensor đó, nó nằm ngay cái main duct sensor á, để mà chuẩn bị nó thổi vô cái VAV box á. Cái đó nó link together với cái pneumatic control để nó activate, close and open the damper at the same time. Với the actuator luôn, nó work together. Mình đang nói về pneumatic nha, mình chuyển qua pneumatic một tí, tại DDC control nó khác hơn pneumatic. Ok, DDC control nó không có xài airflow sensor, nó cũng xài mà ít lắm, nhưng mà pneumatic they do have it. Cái hình của nó là có 4 cái cạnh đi ra. Những mấy cái store đó nó chụp ở trước á, để air nó vô mấy cái lỗ đó nó mới operate được. Ok, mà cái đó sometimes clog up. If that thing is clogged up, what happened? Nó close the damper. Okay, why the damper is closed? That thing there. That's another thing. Pneumatic, not DDC control. Okay, các bạn thấy không? Chỉ cần cái symbol, một cái ticket on call. My còn last một cái nữa nha. Very simple ticket on call, but you don't know how to respond. Một cái cuối cùng, cần cái gì nữa? Make noise. You did everything already. Check motor is good. Check fan, good. Actuator good. Damper is good. Okay? Everything smooth. Filter is there. How do you reduce the noise from the ceiling? Cái này rất là quan trọng. Anh em check hết trơn rồi, rất là bình thường. Speed bình thường. CFM vẫn bình thường. Okay? Filter bình thường. Damper open. Actuator open. Okay? Fan bearing is good. Everything is good. Nhưng mà người ta make noise. There's noise that he doesn't like it. They say, I need that noise go away. How do you do? How do you recommend your project manager or chief engineer? How do you recommend the noise, reduce the noise? Đố các bạn làm sao? Châu cái này Châu cũng quên rồi đó. How?
Bây giờ là mình check trơn rồi, ở trong cái tiết kịch mình report hết trơn rồi. Chief, I did everything I could in that space. And the chief said, what is your final solution? What do we need to do? Okay? We need to do this. Survey the ceiling. See how many returns do they have. Inside the office, nó có 2 return. That's too much. Okay? Bây giờ mình deal với nó. We did everything cheap. My recommendation is take out the return. Because return open, she can hear the noise, right? Đúng không? Right? She can reuse the return. This is her office. The door's right here. She can use the return in front of her door. Inside her office, don't have no return. That's one thing we can recommend. Second of all, recommend thằng Chip mua cái 2-inch insulation bỏ trên cái ceiling á, bỏ tất cả hết cái ceiling để reduce cái noise đó a little bit. That's the final solution that I've been done so far. Everybody agree with me on this one? I've done that before. Because one of my office complaining. Okay? What's the final solution that make a noise go away? Duct tape. Get the fuck out of my office. Tape them out. Don't even that's it. Because I did everything I could. Right? Boss, I moved the vent, I closed the return, okay? And I put the 2-inch insulation there, okay? But it still make noise. So, chief project manager, I give up. I need some help. You did everything you could 100% already. You did your job. You showed the manager what you did. Okay? You got credit for it because there's nothing you can do. Because he's an asshole. He keeps saying that. Hey man, I still hate noise, right? Cannot do nothing about it. The final thing is the boss said, move him somewhere else. That's it. It happened to my building. You know what I did? It's unbelievable. I turned the unit off. No more noise, that's it. If I turn it off, they need cooling. Okay? Because my boss said that our guy did everything already. Every time they have a meeting in Guam, me and Ming gotta go there, shut the unit off. We did everything we could. Still make them complaining. Okay? Now, I want to do one more thing on this call, but I'm not referred to. I got 200 CFM coming out from here, right? Because it says spend speed, run, and make noise. If you do the insulation above the ceiling and move the return, I recommend you lower down a little bit CFM. But they're not gonna have enough cooling in there. I say just a little bit, not too much, but it has to be approved from your chief and from the manager. Because you cannot change the CFM guide, because the whole entire floor, like 42 office space, nó đã 3 lần nào cái e rồi, giống như là chiếc xe của mình á, 3 lần 4 cái bánh đó, mà đem tới mình bẻ cong làm không được, đúng không? Mình phải 3 lần lại hết, because you cannot change CFM flow. If you do that, you throw all the 24 VAV box out of alignment. Cứ một thằng nó lấy một chút e increase lên, rồi thằng này increase bên kia lên, rồi ông Quang này ông lên increase lên 3 cái VAV box nó lấy hết 160 CFM rồi. Rồi mấy cái VAV box kia nói tao đang cần mình lấy hả? Rồi thằng kia tao đang cần mình lấy hả? You throw yourself out of alignment. Okay? So changing the CFM, it has to be approved by child or manager. Okay? On the logbook, on the email. If you change it, you gotta come back, put it back the same way, because the control guy, it will, every month the control guy come, like Siemens guy, check all the floor, make sure all the CFM is according to the setting on the VAV box. Siemens guy does that, depend on the contract, right, child? He need to check all that. If he come out and he checked the 11th floor and he found 3 VAV box, what happened now? It's maxed out 400. Who did that? Who override that? Because when you override, boss, yes,
CFM override, you need to have a history. Write it down. Okay? So if you go interview, remember this. Sir, I can give more air. I can provide less air or more air. One condition, it has to be approved by the chief or the manager. Because if I override this, I throw out everybody alignment. If you talk like that, what happened? Your chief, your manager, your project manager, you say, hire this guy for me. I want him. I want him. I want him. Now you got it? Yeah. Nhưng mà nhớ là cái tụi Siemens bao giờ nó cũng có cái book riêng của nó. Khi mà mình adjust cái gì là mình viết cái ngày, cái number of the unit vô trong đó, đến khi mà nó tới nó coi là nó thấy. Yes. Okay. So today we talk about the VFD box and unit and the cooling tower. I want to hit it for those people who are ready for the job, so you can prepare yourself. Okay. I started Mr. Y. Okay. I want it. Soon.